Bà ơi, Ơi, sao bà? Hương hả? Ờ, Hương sang chơi hả? vâng, Cô tưới rau khoai. vâng. Đi vào nhà chơi Sao không? nhìn bà mệt thế bà? Bà vào Vâng, nhà không nắng, nhìn bà có ốm. phải là cô ốm đâu. Chị nó về nó bảo cô là không phải năm mô cho nên cô thất vọng, cô buồn. Thế bà có gì bà cứ mạnh mẽ lên mà. Thế là nói thật mấy cháu, bà Ừ, coi năm mô như là một đứa cháu gái của bà. vâng, Mà bây thôi giờ bà. gần nửa tháng rồi, không tìm thấy. Bà thất vọng quá. Cho nên là bà buồn, Thôi bà bà coi nó như là đứa trẻ con. không sao đâu bà. Bà nín. Thôi cháu biết rồi, cháu vừa nghe chị Dung kể về tung tích tin tức của Lambo ấy mà không thấy Lambo cháu cũng thất vọng. Bà cũng mong làm sao phép màu gì mà đến mà để tìm thấy Nam Mô để bà đỡ buồn. Vâng, Bà coi nó như là một đứa cháu của bà. thôi bà mạnh mẽ lên ạ. Bà. Bà cũng tin tưởng là sau này ông thông gia sẽ tìm thấy Nam Mô giúp hộ bà. Vì mà bà ở quá xa mấy chục cây số. Nếu ở gần khoảng độ chục cây thì bà cũng sẽ đến. Nhưng đây hàng 40-50 cây số thì bà không đi được. Hôm nọ thì bà bảo chị Dung là cho bà đi cùng nhưng mà Dung nó không cho đi cùng. Bà ở nhà chỉ nghe để cho làm sao nó điện một cuộc điện. Bà nghe thấy mà mẹ ơi con thấy Nam Mô rồi thì bà hạnh phúc biết bao. Nhưng mà bà chờ một ngày chả thấy tin tức gì cả. Đến khi hôm sau chị Dung nhà cháu về thì bảo bà một câu là đó không phải Nam Mô. Bà buồn quá. Thôi bà không khóc nữa bà. Thôi bà nín. Đi vào trong nhà không nắng cháu. Vâng, vâng. Thôi bà có gì mạnh mẽ lên. Chắc là Lambo cũng ở đâu đó quanh đấy thôi. Nếu mà người ta mà tìm thấy có người nuôi khỉ ở đấy là có khi là cũng cũng có tin, cũng có thể là có người cũng tìm được khỉ cũng mang về nuôi như vậy đấy bà. Nếu mà được người tốt bụng như bà thì cũng là hạnh phúc của Nam Mô. Và Nhưng mà cái này bà cũng hy trong vọng mong một là ngày nào đó sẽ tìm thấy nó thì bà phấn khởi quá. trong cái rủi có cái may. Thế cho nên là bà cũng đang hy vọng làm sao mà đi vào trong nhà không nắng cháu ơi. Cháu thấy có người ở gần đấy mà nuôi Lambo vậy thì chắc là nuôi khỉ vậy thì chắc là cũng có nhiều nhà người ta mà bắt được người ta cũng mang về nuôi ấy bà. Đấy bà cũng chỉ mong như vậy thôi cháu ạ. Vâng. Không có gì. Cháu cũng vừa nghe chị Dung kể lại. Đấy bây giờ bà cũng chỉ mong làm sao mà một ngày gần đây Vâng. mà để xuất hiện con Nam Mô mà người ta tìm thấy vào nhà ai đó thì là bà rất là phấn khởi. Mẹ bà lại được chăm sóc nó. Mong là Lambo gặp một cái người hiền lành người ta cũng đưa về chăm sóc ấy, Đấy nuôi nấng. bà cũng chỉ nghĩ là làm sao mà Nam Mô gặp được một người tốt bụng mà chăm sóc nó. Mà bà đến mà ông thông gia đến mà xin lại thì là bà hạnh phúc biết bao. Là cái cuộc đời của bà rất may mắn. Bà cứ bình tĩnh, mong Đêm là bà sẽ có có tin ngủ tức tốt. đêm bà có ngủ được đâu. Bà cứ lúc nào cũng tưởng tượng nó nằm bên mình ấy. Vì tối đến nó ngủ với bà. Lắm lúc ấy, thậm chí đêm đến bà nghĩ là nó nằm ngay bên bà, giật mình dậy lại không phải, sợ đánh thức con dâu, sợ con dâu mất ngủ vì ban ngày chị còn đi làm ở siêu thị. Thế nên là bà lắm lúc bà mệt bà ốm bà không dám kêu sợ chị
cháu buồn mà cứ phải nặng lẽ. Đôi khi thì cũng an ủi con dâu để cho nó cũng đỡ suy nghĩ, không lại là nó lại nghĩ là tại nó, cho nên là mẹ cũng đôi khi là bà cũng cứ phải động viên chị cháu và con là con không phải buồn, con cứ mạnh mẽ lên, nhưng trong tâm của bà đau xót lắm. Bà cũng không dám thổ lộ là bà thương nó, sợ chị cháu buồn. Tối hôm đấy nghe tin ông thông gia điện ổn là thành lập là con khỉ, bà mừng lắm. Chị cháu bảo để hôm sau vẫn đi, nhưng mà bà bảo thôi con cứ đi luôn tối nay đi. Lúc đấy bà phấn khởi trong lòng bà, nó phấn khởi biết bao. Nhưng nó chờ mãi nó không phải. Lúc cháu nghe tin tỷ sĩ Lam Bố cháu cũng mừng. Thì các cháu cũng mừng vui thay cho bà mà, ai cũng thế thôi. Đôi khi bà cứ nghĩ con Nam Hu, con Na Hu thì bà lại ngậm ngùi, ngậm đắng nuốt cay, không dám thổ lộ ra. Thì ở nhà có hai mẹ con, chị cháu đi làm, thì có con Nam Vô nó vui với bà, mà bầu là bà. Cháu cũng coi Lam Bố như một người thân trong gia đình. Thế bị giờ thì chị cháu đi làm mỗi mình bà ở nhà lủi hủi. Chị cháu này sợ bà buồn mua mấy con ngan con vịt để bà chăm cho nó đỡ buồn, nhưng cũng không thể nào mà quên được Nam Mô. Cái nỗi nhớ vẫn cứ ở trong đầu. Đôi khi có lúc buồn chả biết tâm sự với ai nữa. Thì số phận cháu biết chị Dung chị chắc chị cũng tự trách nhiều ấy. Cháu lại Bà biết mà, chị Dung chị cũng không phải cố ý mà. đây cũng không phải là cố ý cháu ạ. Đây là cũng là không may thôi, chứ còn Dung nó cũng không phải là có ý như thế đâu. Đôi khi khán giả cứ trách, cho nên là không may cho số phận của bà nó là như thế. Dung nó cũng yêu Nam Mô mà. Tìm được Lam Bố thì tốt thôi. Dung vậy cũng nó là một cái không may thôi. Bà cũng cứ đôi Không khi thể níu kéo được biết trước được mà tránh ấy. Chị cháu nghĩ là chị Dung và chị ấy cũng muốn đưa Lam Bố về quê để Lam Bố được tha hồ ăn vải thì gọi là về với thiên nhiên, ăn cây cối cho nhiều quả ăn cho nó gọi là nó vui vẻ, nó thoải mái như kiểu nó đi du lịch thôi. Chứ ai ngờ là lại xảy ra như vậy đâu. Mấy lại cháu cũng không nghĩ là bố lại đi mất, biến mất vậy. không phải đâu cháu ạ. Đây là cái lúc mà khi nó hẳn còn ngủ mà. Nam Mô nó ngủ bao giờ nó phải ngủ dậy muộn lắm. Kể cả nó ngủ với bà có dậy, bà có quét dọn nhà cửa xong đâu đấy, một lúc lâu nó mới dậy. Nó dậy không thấy bà, cái nào nó lại gọi bà, thì bà mở màn ra thì là hai bà cháu lại chơi đùa với nhau. Cho nên bà chỉ đoán là lúc Dung nó ngủ dậy không thấy Dung. Mọi ngày thì nó Dung đi hái vải hộ bố mẹ thì đi muộn, nhưng hôm đấy là có người ta gọi điện là lấy sớm thì phải đi hái sớm. Thế có dậy lại không thấy mẹ đâu thì đang hoảng lại cứ đi tìm. Đi tìm thì đâm nó lạc thôi, chứ không phải là khán giả cứ bỗng là Dung thế này thế khác. Thì
sai lầm cho nó, tội nghiệp cho Dung thôi. Thì nó đi thì không may nó nạt thôi, chứ không phải là cố ý gì đâu. Cháu xem cháu biết đấy, đôi khi nó có 1-2 ngày nó nhớ bà, nó khóc như thế mà. Gắn bó với bà lâu, thương yêu 2 bà. năm rồi mà, thì nó cũng quý bà như là bà của nó mà. Cũng như Na Hu với cháu ấy. Thế cũng như là cháu với Na Hu đấy, tình cảm như thế, gắn bó thì làm sao mà quên được hả cháu. Không ngờ là vội đi nữa. Đây là có cả lăng, bà chỉ đoán là nó đi bị lạc, xong là nó kêu, xong là nó mải ăn, thì là người khác người ta thấy con khỉ là người ta bắt mất thôi. Nhưng nếu mà nó nạp thì cũng không bao giờ mà ở mà nó nạp ở các